Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chỉ dẫn các bạn cách làm slime nha. Đây là cục slime mỏng mà mẫu mình mới làm. Và nó rất là đã. Hết dính rồi. Bây giờ những nguyên liệu như sau. Các bạn cần có là một cái chén và cái đồ khuấy. Hai là nước. 3 là dung dịch. Và một cái thứ quan trọng là keo. Bây giờ mình sẽ làm nha. Keo mình ở đây mình không có màu cho nên mình sẽ làm keo không. Nếu bạn nào có màu thì cứ đổ vô. Keo không nhất thiết là keo hồ. Có thể các bạn dùng keo sữa cũng được. Nhưng keo sữa nó không dẻo bằng keo hồ nha các bạn. Mình chỉ đổ như đây. Các bạn đổ luôn nước bằng lượng nước lượng keo. Khuấy lên các bạn. Dễ trong đây. Bây giờ mình sẽ đổ dung dịch vào. Các bạn chỉ cần mình đổ keo ít cho nên mình sẽ đổ 2 giọt. Còn các bạn bỏ keo hết vào chai. Các bạn đổ nhiều keo lên đổ dung dịch nhiều lên một xíu. Để đúng trong đây mình có này, còn trong anh đâu có đâu. Wow, nó đang đông lại. Nó đang đông lại nè các bạn. Các bạn khoai đánh mạnh tay lên. Từ đây rửa cho. Nó đang đông lại nè các bạn. Quên nữa, dung dịch rửa miệng các bạn có thể mua ở tiệm thuốc tây nha các bạn. Mình sẽ khuấy đến chừng nào nó đông hết lại thì thôi. Nó để rất là thành công. Mới đầu thì nó rất là dính tay cho nên mình sẽ đánh một xíu nữa. Tôi bị dính tay rồi. Tôi đi ra chè rửa xong chè lấy xong hết chưa? Nó đó chị luôn. Mới đầu nó rất là dính tay nên các bạn phải đánh nhiều một xíu. Chị em ngồi dưới. Đây là slime của mình. Đây là slime mình mới làm. Mới đầu thì nó hơi bị dính tay nha các bạn. Chị cũng dính tay vậy? Các bạn ấy vài lần thì nó sẽ hết dính tay. Hết rồi. Hả má? Này hết rồi. Thì thôi. Nè, của trong đây nè.
Mình đã thành công rồi. Và tạm biệt các bạn, nhớ like và comment cho mình biết nha. Để đăng ký, nhấn đăng ký bên mình nữa nha.